Năm 18 tuổi, trong một đêm Giáng sinh không ngủ, hắn viết vào nhật ký một câu hỏi điên rồ: liệu có thể dịch cả thế giới này sang ngôn ngữ toán học? Rồi hắn chọn ngành toán, không phải để có việc làm, mà để trốn. Toán học là nơi duy nhất mọi thứ đều có thể chứng minh, quy về một chân lý bất động. Không như con người, không như cảm xúc, không như chiếc xe màu mận chính đã chở nàng đi mất khỏi đời hắn. Nếu cả thế giới viết lại được bằng ký hiệu, thì nỗi đau cũng chỉ là một biến số. Mà biến số thì có thể khử. Hắn lao vào những con số như lao vào một giấc ngủ không mộng. Chính sự lạnh lùng tuyệt đối ấy đã biến hắn thành thiên tài. Hắn nhìn ra trật tự ở nơi người khác chỉ thấy hỗn loạn, vì hắn đã quá quen với hỗn loạn của chính mình. Năm 28 tuổi, hắn trở thành vị giáo sư trẻ nhất mà ngôi trường từng có. Người ta gọi hắn là người dịch được vũ trụ thành phương trình. Ai cũng kính nể sự điềm tĩnh đến rợn người của hắn. Nhưng trong ngăn kéo bàn làm việc, dưới những bản thảo công bố quốc tế, vẫn là cuốn nhật ký cũ. Trang cuối, 10 năm trước, dừng lại ở 2 ký tự dang dở, tê mũ. Một lũy thừa chưa có cơ số. Như chính hắn. Rồi một mùa đông, nàng trở về sau những năm du học và một sự nghiệp lấp lánh bên Mỹ. Trường mời nàng dự một hội thảo. Diễn giả chính hôm ấy được giới thiệu là giáo sư Lê Thành. Nàng không nhận ra hắn ngay. Vai trò đã đảo ngược trọn vẹn. Kẻ ra đi tìm hào quang giờ ngồi bên dưới, kẻ ở lại với câu hỏi điên rồ lúc 2 giờ sáng giờ đứng trên cao. Cuối buổi, nàng đến gần: Thành, là cậu thật sao? Hắn chỉ mỉm cười, một nụ cười không còn méo mó, mà bình thản đến mức nàng thấy lạnh sống lưng. Họ ngồi lại, như 10 năm trước, bên một tách cà phê. Cậu đã sống thế nào? Hắn đáp: tớ chứng minh được gần như mọi thứ rồi. Thời gian chỉ là một biến. Nỗi nhớ là một chuỗi không hội tụ. Tớ quy được tất cả về những con số. Tất cả ư? Nàng hỏi. Hắn im lặng. Bởi có một đại lượng hắn chưa bao giờ dịch nổi. Cái hơi ấm đêm Noel năm xưa, khi căn phòng bừng sáng, khi cả nhà đứng đó, khi gió lùa qua cửa sổ mà hắn không còn thấy lạnh, cái ấm áp ấy không có đơn vị đo. Hắn đã dành cả thanh xuân để né một con số duy nhất, số 0. Hóa ra số 0 chưa bao giờ là đích đến. Nó là vết thương hắn ngụy trang thành lý tưởng. Hắn nhìn ra ngoài cửa kính. Lại một mùa Noel, ánh đèn, cây thông lấp lánh. Nhưng lần này hắn ngồi bên trong nhìn ra, chứ không đứng ngoài nhìn vào. Có những bài toán đẹp nhất khi để dang dở. Và hắn cho phép mình thấy lạnh trở lại, một cái lạnh rất người, mà không phương trình nào cần khử. Hắn cầm bút, viết nốt cơ số sau dấu T mũ năm nào. Không phải một con số, mà một cái tên. Noel. O Noel.